À thôi chết rồi. Cái chọi con này đánh nhau rồi, hỏng rồi. Hôm nay là mới đầu tư thêm cho bạn là ít cá đó. Thêm 200.000 tiền cá. Đấy. Rồi. Bây giờ là đĩa bớt là dễ mọc nhiều quá. Đĩa bớt dễ của khoai. Hôm nay sẽ mắc cái gì trời? Dễ mọc nhiều quá. Mà khắp nơi rồi. Ôi trời ơi. Quá nhiều dễ rồi. Rồi. Cái này mọc hơi gớm luôn. Dễ phải rơi tầm 80 phân. Không viên này em cho ít này về làm gắn ở dâu ra ra đường các cụ. Ok, cả vòng vòng như thế này hay thì có mỗi cảnh như dài luôn đó. Đó, hai nhìn vòng vòng tí cho nó hay hay tí. Xong rồi cần sau nó nối miệng ra em thì thấy nước hơi đục, chung là ấy phát là nó đục đỏ đảo nước đây nên nó đục. Ai chà. Rồi cá nha. Cá thì này đã ngâm để trước trong này cho nó quen nước rồi nhá. Cân nhiệt độ của nước rồi. Rồi, cởi ra cho vào thôi. Đấy. Nào ra các bạn ơi. Ok chứ nhỉ? Rồi.
Chà. Khá nha, nước hơi đục. Nọc nói chung là đây chỉ nọc một lúc nữa là sẽ trong lại ngay thôi mà. Cá vẻ mới. Đây. Hôm nay mình cũng gặp một con cá trọi này. Mấy con cá mới mua cũng không rõ tên như nào. Đây có dăm ba con ốc nữa. Đấy, con này giống y hệt con rô phi luôn ạ. Không biết là có bán cá cảnh người ta có bán cho mình con cá rô phi không. À, đây một con cá rô phi này, con cá giống con cá rô phi này nhá, và thêm bốn con cá sọc sọc này, 200.000. À thôi chết rồi, cá trọi con này đánh nhau rồi, hỏng rồi. Chỗ này không biết nó nhốt ở chung đúng không nhá. Bạn cá trọi chúng ta đánh nhau con gần giống con cá rô phi rồi, chết rồi. Thôi. Bạn cá trọi là khá hung hăng rồi. Có thể là bạn rất dễ bị canh ly như bạn cá trọi nha. Thôi chết rồi. Đánh nhau rồi. Sợ này đánh nhau thôi này. Nếu mà từ giờ đến tối mà nhốt mà không ổn là sẽ phải tách ra nhá. Ôi giời ơi chết rồi. Đây ta làm vua từ trước giờ, đây là làm vua rồi, giờ có bọn nào vào này. Nó đang muốn như là bọn này phục tùng nó thôi. Gì em chỉ sợ nó đánh tôi cắn nó một dĩa mổ ấy chưa. Con nào nó cũng đuổi. Đuổi hết mà. Ôi trời ơi. Thế này thì bạn phải ở một mình nhố rồi. Thế sao con cá kia nó không biết. Còn lại là ở với nhau được, còn lại này không biết. Thôi. Every time we say goodbye, they all see that it's a lie. Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break a thousand times. Now I'm all alone, cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes, don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by.